xin chào mọi người nhá. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Thì clip ngày hôm nay mình sẽ làm về khẩu Remington 870 Knight. Đây là một khẩu shotgun mà các bạn có thể nghe được những cái âm thanh nó rất là nhỏ nhẹ thôi, nó phát ra từ khẩu súng. Và nó có một cái lưỡi dao bé xíu xíu gắn ở trên mõm súng. Với giá 6 Bitcoin một ngày các bạn hãy xúc ngay nó về kho đồ. Úi giời. Tốc độ bắn chậm vãi đái á. Mình làm từng viên một, rất từ tốn. Vâng, 6 Bitcoin, một con số mà không móc ra đâu ra súng ngon cả. Từ từ các bạn ơi. Con này chắc hết máu rồi đấy. Mình chơi cái kiểu chảy cối rỉa. Ôi. Con tí chớp. Mày sang đây. Ngon, có đường chạy. Phê, nó không nhìn thấy. Úi giời, nó vẫn không nhìn thấy. Thanh liên này như ngáo vậy. Bắn chậm thế nhỉ. Ôi giời ơi. Sao mình đáp cái bom ngu người vậy. Hoảng hốt. Hoảng hốt là nó ảnh hưởng đến tinh thần là mình đã đáp xịt. Thời gian test súng bắt đầu. Thằng nào muốn ra đây. Cái lưỡi dao như nằm bằng nhựa vậy. Thắm thật. Mày sang đây. Cứu rồi. Ngon. Một phát cứu này. Mày trổ máu thế. Xuống đây. Con nào nữa. Con nào nữa. Trời ơi, ăn được 4 con chém. Còn hero được nó vẫn sống kìa. Nhìn xác rồi với xác hero làm quá là đau buồn. 3.000. Thôi. Ui giời ơi, con tí chớp nó sơi 3.000 có tư ra kết thúc. Con hero chết nằm mất đầu luôn. Khẩu này là cải tiến của khẩu Remington ở trong còn cầu may mắn GP. Mình Ui giời ơi. Vâng, chém quá là nhanh. Nhưng mà nhưng mà cảm thấy yếu nào ấy. Kiểu như là con lại dao giết nó chuột ấy. Chém nhanh hơn, theo mình nghĩ là hơn cả VIP ấy. Đây mình lừa mình phay con nào phát cho mọi người xem. Ở đây bắn cho kiểu dìa máu rồi mình chạy thôi. Nghĩa là ăn xong rồi xách đít mang về ấy. Chứ đứng lại là bọn này nó vã vỡ mồm. Đảo đạn rất là lâu. Nhầm nhanh vào. Thôi. Sao lại bắn trên nó. Người đẹp. Đây xiên nó đi không. Vào đây. Ui giời ơi, chạy cho lành. Bởi vì nó ra đạn chậm nên là bắn zombie chạy rất là khó. Ui giời. Chạy cho đến đây cho lành anh em. Ok, cho mình lấy lại tinh thần xuống chiến đấu coi. Thôi. Chưa đẹp. Mình tự nhiên lại nổi cái tính bựa lên. Tính đá bom các bạn. Nhưng mà thôi, nghĩ đi nghĩ lại vẫn là những chiến binh với nhau. Ai này làm thế. Ôi, đứng lại. Mày đứng lại tao cái. Đâu rồi. Vãi. Hai con đấy mà làm cho mình test đam mình xiên mỗi con phát. Xuống đây. Mày xuống đây. Ui giời ơi, nhanh chưa. Cà phê, con Zove đó chắc là nó cũng chả biết là cái này nó có chức năng cận chiến đâu. Có lẽ là một cái chết khắm nhất trong năm, chết mà không biết tại sao. Lên đây. Ui trời ơi, ông ơi, ông đi vào tôi nhờ cái ông ơi. Con này nó có tơ này nó vào vãi trưởng. Một phát nữa thôi, 0,5 giây nữa thôi là nó chết rồi. Định mệnh con này. Phí quá. Mày vào đây. Bắn như gãy ghẻ rồi. Đứng lại. Trời ơi, mấy con nhấp nháy ở trước mồm mình mà không ăn được. Thì nhìn khẩu súng này nó khá là hầm hố. Với những cái băng đạn nó nắp dọc những cái đạn nó nắp dọc quanh thân súng. Nhìn béo ị. Thì vừa nãy mình có làm một cái live ở trên Face. Có lẽ là cái lúc do mình vừa ngủ dậy là cái nhất. Cái thứ hai là cái mic của cái webcam ấy mình chỉnh nó chưa rõ nên nó rất bị rẻ. Nên là mọi người không cản nhá. Có gì lượng thứ cho mình.
Nên clip này mình sẽ bắn cái khẩu này tự hành hạ bản thân, nhận lỗi. Ui giời ơi, khắm vãi trưởng nha. Nhìn cái dao như cái thôi, nghe cái la dao này nó lắp vào cũng chỉ cho đẹp thôi, nhìn xấu lắm. Ui tơ kìa. Ồ không nào đuổi à. Ồ xinh, phí mất có bom rô người. Thôi lên đây đứng thủ với những người anh em tốt. Vâng, con nào con đấy mặc quần rất là ngắn, đứng chổng bông á. Vâng đây đây, không ăn được cái S này hơi khó. Bắn một viên mít là cứ cầm tu hớp nước đã, rồi nó mới làm xong được cái viên thứ hai. Bắn khắm thế không biết, vô lượng cái tốc độ ra đạn. Ui giời ơi, như gãy này rôm vào này, tao đứng yên cho mày bắn này tiền ơi, khổ lắm cơ. Chạy cơ hội, đứng trên đấy chết chùm cả lũ. Rồi không có con nào. Mày sang đây, đố sang đây ấy. Nào lên đây, đâu rồi? Lên đây. Này là phải lại rút khẩu bao sơ ra thôi. Đây là các bạn ép mình nhấp nháy kìa. Lên đây. Ngon. Mày sang đây. Mày đến đây, mày đến đây không chết được. Phải đây. Ui rồi. Nhà rô cái man. Nào con nào đến đây. Từng con một. Ai cũng có phần. Mày xuống cái tờ này. Sao đây chơi kiểu thốn thế. Nhấp nháy. Vào đây ô. Không đi được này. Mới là có tờ nó nhấp nháy nó cứ rửa. Bọn kia nó chặn sờ hỏi là mình cứ đứng im tại chỗ. Ngủ quá. Vào đây tham lắm. Còn tờ nhấp nháy không chém, có lỗi bản thân. Anh em muốn trải nghiệm thì cứ vào cửa hàng ấn chữ shotgun này vì coi mà xúc rồi. Nào mà lã zombie. Nhìn nó xiên như này cơ mà. Anh em cứ vào cầm xiên bọn zombie là bọn nó cũng không thèm cào bọn mình đâu. Bởi vì deck này đi cào cái đứa gãi ngứa cho bọn nó. Gãi ngứa không thích thì thôi. Còn này thì mình thấy cái đạn nó cũng tóe ra không nhiều. Đuổi đi. À vẫn chảy cối à? Mày chảy cối à? Ý máu, hổ báo. Ôi đông quá, trời đông lắm, đứng là chết ngay. Ôi. Vâng, cái cầu yêu quý của em. Sao không có nào đuổi nhỉ? Mình cảm giác là có con đuổi theo sau mà không có nào đuổi. À mày hồi này. Không có anh nào lên đây cho em Việt Nam không? Từ bắn xa thì cầu này tập trung nó cũng khá là chuẩn đấy chứ. Cái mình thấy đạn nó lên đam đều nhưng mà yếu. Đây đây, mày này đây, không trúng, dẻo máu. Nào. Ôi, vai, ngu người, đang nhấp nháy con từ này bắn chết nó. Mày vào đây, chết, 4 kill, chém mấy con mặt nạ mà phê loại. Ui nhấp nháy hổ báo. Ui sâu gióm, động vào con đấy là nó là ngứa cả ngày. Chạy cho này. À. Mày đến đây. Mày vào đây. Chém như thế rồi các bạn thấy đam lên quá là khiếp không? Thế mà vẫn bị trên một cách lãng xẹt. Bọn này trông máu thật đấy. Khiếp hồn. Cảm thấy khiếp sợ. Đây là nhân vật Gumiho. Trở thành fan cuồng cái bóp. Vâng, cái lỗ là cái dao này nó xiên như kiểu đùng cảnh chứ không phải là chém nữa. Những cái cạnh cách như này thì nó thật là theo nhiều bạn chơi CF còn chưa thèm động những cái khẩu này chứ. Remington ở trong quả cầu may mắn GP cũng rất ít người quay. Chạy đâu một sâu, chạy nhanh thế. Thằng số 4 mày cứu người đẹp à, anh hùng cứu mỹ nhân là mình ghét lắm. Cướp hàng trên tay mình là không được. Mày không chạy. Nhảy sang nhảy ra. Úi giời bắt bài rồi. Có giáp thì bạn cũng chết thôi, về nước. 2 vs 12. Còn các thí sinh tiếp theo đâu? Con này không biến à, bố láo nhỉ.
tiền làm tơ Minato đây. Khiếp. Bạn này có giá, bạn này hơi hổ báo một chút thì mọi người cũng thông cảm cho bạn ấy. Anh em từ từ đừng lên để mình hồi máu vào rồi đây mình cay thằng này không. Cái này đánh xì chữ ký à bạn. Vâng, đôi mắt xanh dã. Lên thôi. Ok không? Bố là hồi được 3.000 máu, bọn này nó sơi sạch. Mình thì mình chém bọn nó chết làm rôn thật đấy. Tốt. Phải trưởng. Bạn ninh tài tình tốt. Nói đùa chứ bắn con này mà mình bị mọi người săn thì cũng chết thôi. Rồi thì thấy vừa nãy giờ mình toàn theo kiểu chạy trốn ấy. Chứ cơ mày bố em hận rút rất nhiều thuốc. Minato. Mẹ em khóc mắt lệ nhòa, đưa nhau đi trốn. Thủ chạy. Mày chạy lé được tiếp thế. Con này có 3Z không được chạy à? Mày không được chạy à? Phải trưởng cứu nhau ghê thế. Đứa nào cứu? Thôn sơn mà to à? Chạy đi đâu? Mày chạy đi đâu? Mình bắn quay chức năng đặc biệt rồi nên là bắn thường thế là nó không chuẩn lắm. Cái chức năng đặc biệt nó bắn rộng hơn rất là nhiều. Mày đập dùm. Làm sao để sơi hàng số vai trước mặt mình được? Bảo kê xóm mà. Mày bắn không tới nhỉ? Khiếp thật, bọn này thủ cứng thế. Chết chưa? Ui giời ơi, y tá ơi. Bạn là treo đầu dê bán thịt chó thôi. Tuy y tá xinh thật đấy, nhưng mà thôi, giết hết. Đâu rồi, con hàng tiếp theo. Để thằng này đứng trên đây để bắn 3Z làm hero thì hơi nguy hiểm. Tôi chết xứ rồi. 3 đứa nữa. Đây rồi. Đấy mà không bắn trúng nó thì ăn chửi ngay. Này thì hero của tao. Không bị cay á. Thôi xin chào mọi người nhá, cảm ơn mọi người đã theo dõi clip của mình.